Chúng ta sắp đi sâu vào một trong những góc khuất đen tối và ám ảnh nhất của lịch sử thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Câu chuyện về một chuyến bay tuyệt mật, một thảm kịch mà đến tận ngày nay, số phận thực sự của nó vẫn bị chôn vùi dưới những toan tính chính trị. Đây không chỉ là một vụ tai nạn hàng không thông thường đâu, đây là một màn sương mù dày đặc của chiến tranh, những uẩn khúc trùng trợn và một sự im lặng đến đáng sợ. Hãy thử đặt ra một câu hỏi thế này. Điều gì sẽ xảy ra khi những người lính, những con người đã thề sẽ cống hiến và hy sinh, lại bị chính quốc gia của mình xóa sạch khỏi mọi hồ sơ sống? Nghe có vẻ giống một kịch bản phim viễn tưởng phải không nào? Nhưng thực tế lại lạnh gáy hơn nhiều. Hãy tưởng tượng những con người bị rừng rậm nuốt chửng, để rồi tiếng nói của họ bị dập tắt vĩnh viễn bởi chính hệ thống mà họ phục vụ. Đó chính là cốt lõi của bí ẩn mà chúng ta đang lật mở hôm nay. Để hiểu được ngọn nguồn, chúng ta phải quay ngược thời gian, trở lại bối cảnh chính trị cực kỳ biến động vào đầu năm 1973. Phải nói rằng, đây là một thời điểm vô cùng nhạy cảm. Chỉ một bước đi sai lầm thôi cũng đủ để châm ngòi cho một thảm họa ngoại giao không thể lường trước. Điểm mấu chốt ở đây chính là mốc thời gian. Mọi người đều biết, Hiệp định Hòa bình Paris vừa mới được ký kết vào tháng 1 năm 1973, mang theo biết bao hy vọng chấm dứt hoàn toàn bom đạn. Thế nhưng, chỉ đúng một tuần sau khi hiệp định lịch sử này có hiệu lực, thì, đùng một cái, vào ngày 4 tháng 2 năm 1973, chuyến bay mang tên Baron 52 lại bị bắn rơi. Sự trùng hợp này tuyệt đối không phải là ngẫu nhiên, và nó mang theo một rủi ro chính trị khổng lồ. Vậy rốt cuộc Baron 22 là gì? Thực chất, đây là mật danh của một chiếc máy bay gián điệp loại EC-47Q. Ngay tại thời điểm bị bắn hạ, nó đang lén lút thực hiện một nhiệm vụ trinh sát vô cùng bí mật sâu trong không phận của nước Lào. Nói trắng ra thì, chiếc máy bay này đang thực hiện một phi vụ gián điệp hoàn toàn bất hợp pháp, đi ngược lại hoàn toàn với các cam kết hòa bình vừa mới được ký kết. Chính cái bản chất phi pháp này đã thiết lập một sân khấu hoàn hảo cho một thảm họa ngoại giao tồi tệ nếu bị phăng phui. Câu chuyện có lẽ đã bị lãng quên như một tai nạn thời chiến thương tâm. Nhưng, khi đội cứu hộ tiếp cận được hiện trường vụ rơi máy bay, những mâu thuẫn đầu tiên và gây sốt nhất trong báo cáo chính thức bắt đầu lộ diện. Có một sự mâu thuẫn vô cùng rùng rợn ở đây. Phía quân đội thì khăng khăng một mực khẳng định rằng toàn bộ thành viên phi hành đoàn đã tử vong ngay lập tức khi máy bay va chạm. Nhưng thực tế vật lý tại đống đổ nát giữa rừng sâu lại kể một câu chuyện hoàn toàn khác. Đội cứu hộ chỉ tìm thấy đúng 4 thi thể. Rõ ràng là sự chênh lệch giữa lời tuyên bố và sự thật tại hiện trường quá lớn, lớn đến mức không ai có thể nhắm mắt làm ngơ được. Con số 4 này thực sự là điểm nghẽn của toàn bộ bí ẩn. Nó đại diện cho 4 thành viên phi hành đoàn ngồi ở phần đuôi của chiếc máy bay gián điệp. 4 con người bằng xương bằng thịt dường như đã bốc hơi vào không khí. Không hề có bất kỳ dấu vết nào của họ trong hay xung quanh khu vực đống đổ nát. Vậy họ đã đi đâu? Để tìm ra câu trả lời cho sự biến mất kỳ lạ này, chúng ta phải soi xét thật kỹ những mảnh vỡ manh mối còn sót lại. Những dấu vết này khi được ghép nối lại đã phơi bày một chuỗi sự kiện hoàn toàn khác biệt, u ám và đáng sợ hơn rất nhiều so với kịch bản được công bố. Thử sâu chuỗi 3 bằng chứng này lại với nhau nhé. 4 người ngồi phía sau biến mất. Nhưng chưa hết. Cửa thoát hiểm phía sau của chiếc máy bay cũng đã bị thổi bay khỏi vị trí. Và quan trọng nhất, toàn bộ dù cứu sinh trên máy bay không cánh mà bay. Chúng ta có thể thấy tính logic ở đây chứ. Bất kỳ chuyên gia điều tra nào khi nhìn vào những mảnh ghép này cũng sẽ bật ra một kết luận đanh thép. Đây là dấu vết rành rành của một cuộc nhảy dù tẩu thoát thành công, ngay giữa không trung, trước khi chiếc máy bay nát vụn trên mặt đất. Nhưng bằng chứng ám ảnh nhất không nằm ở những thứ đã biến mất, mà nằm ở những âm thanh thu lại được. Tình báo đã chặn thu thành công các cuộc liên lạc vô tuyến của đối phương. Kết hợp với lời kể từ các nhân chứng quanh khu vực đó, thông tin chỉ ra một thực tế chấn động. Lực lượng miền Bắc Việt Nam đã bắt giữ 4 phi công còn sống ngay sát hiện trường chiếc Baron 52 rơi. Điều đó có nghĩa là gì? 4 người lính ấy không hề tử trận. Họ đã sống sót và họ đã trở thành tù binh chiến tranh. Vậy tại sao một thông tin sống còn như vậy lại bị bưng bít hoàn toàn? Động cơ nào đã khiến chính phủ nhanh chóng đóng đinh số phận của những người lính rất có thể đang bị bắt làm tù binh này bằng 2 chữ tử trận? Thực sự thì chúng ta đang đối diện với một chuỗi logic chính trị vô cùng tàn nhẫn. Hãy thử đặt mình vào chiếc ghế nóng của những nhà lãnh đạo quân sự lúc bấy giờ xem. Để đàm phán giải cứu 4 người lính này, bước đầu tiên họ bắt buộc phải thừa nhận là phi hành đoàn có tồn tại. Nhưng nếu thừa nhận điều đó, họ sẽ lập tức phải cúi đầu nhận tội về một nhiệm vụ gián điệp hoàn toàn trái phép. Và hậu quả cuối cùng, đó sẽ là lời thú tội trực tiếp trước toàn thế giới rằng họ đã chà đạp lên Hiệp định Hòa bình Paris vừa mới ráo mực. Quả là một cái giá chính trị đắt đến không tưởng. Có một nhận định được đưa ra thế này. Tuyên bố những người lính đã chết
có lẽ là cách dễ dàng nhất để vượt qua một tình huống có thể gây ra thảm họa. Nghe thật lạnh lùng phải không? Nhưng sự thật phũ phàng của giả thuyết này chính là đây. Chọn một kịch bản che đậy, bịt kín mọi thông tin, lại được xem là lối thoát dễ dàng nhất. Sự an toàn ngoại giao của một quốc gia đã được đem lên bàn cân, và nó nặng hơn sinh mạng của 4 người lính đang mong mỏi chờ đợi được giải cứu. Mặc kệ mọi bằng chứng rành rành ra đó, lập trường chính thức vẫn cứng như đá, tất cả đều đã tử trận. Bẵng đi một thời gian rất dài, mãi đến giữa những năm 1990, các cuộc điều tra bổ sung mới thông báo rằng họ vừa tìm thấy một chiếc thẻ bài quân nhân và vài mảnh xương vụn tại khu vực đó. Tưởng chừng như thế là khép lại hồ sơ, nhưng không. Phản ứng của các gia đình người lính lại là sự hoài nghi tột độ. Đối với họ, những mảnh xương này xuất hiện quá ư là đúng lúc. Nó giống một dấu chấm hết khiên cưỡng, được nặn ra để hợp thức hóa một bí mật đen tối của chính phủ, hơn là một sự thật khách quan. Hậu quả để lại sau thảm kịch này không chỉ gói gọn trong một chiếc máy bay nát vụn. Nó là một bóng ma dai dẳng của sự tang thương chưa bao giờ được giải tỏa. Một đám mây đen đặc vẫn đè nặng lên hồ sơ vụ án này suốt hàng thập kỷ qua. Di sản rùng rợn nhất của sự kiện Barron 52 chính là bức tường im lặng sừng sững từ phía chính quyền. Xuyên suốt hàng chục năm trời, gia đình của 4 người lính ấy bị bỏ mặc trong một trạng thái tra tấn tinh thần tàn nhẫn nhất của con người, sự lơ lửng giữa hy vọng mỏng manh và tuyệt vọng tột cùng. Họ bị mắc kẹt với những câu hỏi mãi mãi không có lời đáp. Liệu người thân của họ đã hy sinh dũng cảm hay đã kiệt sức trong một trại giam xa lạ, mỏi mòn chờ một đội cứu hộ không bao giờ tới? Câu hỏi cuối cùng này không chỉ khép lại một sự kiện, mà nó còn khoét sâu vào một vết thương hở của lịch sử. Số phận thực sự của 4 người lính bị bỏ lại trong bóng tối là gì? Sự kiện Barron 52 là một lời nhắc nhở đắng cay về cái giá thực sự, đáng sợ tột cùng của những bí mật chính trị. Đôi khi, điều đáng sợ nhất không phải là họng súng của kẻ thù trên chiến trường, mà lại chính là sự im lặng từ những thế lực mà chúng ta từng tin tưởng nhất. Hãy tiếp tục đặt câu hỏi và đừng bao giờ ngừng tìm kiếm sự thật.